Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Thêm nhiều điểm thông qua các tọa độ dưới dạng text trong AutoCAD. Thêm nhiều điểm ở vị trí các cột trên mặt bằng thông qua các tọa độ dưới dạng text. Vẽ hình hoa văn bằng cách thêm nhiều điểm thông qua các tọa độ dưới dạng text. Vẽ hình con mèo bằng cách thêm nhiều điểm thông qua các tọa độ dưới dạng text. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.